Xin chào cả nhà đã trở lại với kênh Gió Mùa Ký Sự. Hiện tại thì mình đang có mặt ở tại khu vực của cầu Gạch Ranh, Hụt Gối, XL0303A, km 99+695. Thì mình quay lại cái đoạn cầu Gạch Ranh này một chút xíu cho cả nhà xem nữa, cả nhà có thể mường tượng được cái video này để mình chia sẻ cả nhà về cái đoạn cầu Gạch Ranh này ở khu vực An Thái Trung, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang. Và khi mình di chuyển một chút xíu nữa thì sẽ đến cái điểm cuối của cao tốc Trung Lương - Mỹ Thuận. Ở nơi đó sẽ là nút giao An Thái Trung. Đó thì cái vị trí này thì nằm trên thuộc địa của khu vực của An Thái Trung. Thì ở cái điểm này cả nhà thấy thì trên mặt đường cũng đã xong cái hạng mục cấp phối đá dăm, chỉ còn chờ để chuẩn bị hãm nhựa nữa thôi. Hiện tại thì cao tốc Trung Lương - Mỹ Thuận đang trong giai đoạn nước rút rồi, thì cũng không còn khoảng thời gian bao lâu nữa thì sẽ hãm nhựa toàn bộ cái mặt đường trên tuyến chính của cao tốc Trung Lương - Mỹ Thuận. Hiện tại theo như mình nhìn nhận thì trên tuyến chính thì đâu đó là hãm nhựa khoảng 85% rồi trên mặt đường rồi, với 2 lớp nhựa rồi. Thì còn cái hạng mục phụ và cũng như là các tuyến đường dẫn ở các nút giao nối với các điểm quốc lộ 1A. Phía trước thì cả nhà cũng thấy thì địa điểm mà có được hãm 2 lớp nhựa nè. Đây thì lớp thứ nhất và lớp thứ hai, 2 lớp. Theo như tìm hiểu thì mình được biết là sẽ trước mắt sẽ hãm 2 lớp nhựa mà thôi. Đó thì và sau khi mà đưa vào hoạt động sử dụng khoảng 1 năm sau á, thì sẽ tiến hành hãm lớp polymer cuối cùng. Đó là theo như thông tin mình tìm hiểu và biết được như thế. Thì bây giờ để cho cả nhà nắm rõ hơn ở khu vực vị trí này thì mời cả nhà xem trên bản đồ. Và cả nhà đang xem trên bản đồ đó chính là một góc của các tỉnh miền Tây. Hôm nay thì mình xin được phép chia sẻ cả nhà ở khu vực của An Thái Trung, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang. Và khu vực đó thì có nút giao An Thái Trung cũng như là dự án cao tốc Trung Lương - Mỹ Thuận nó đi ngang qua khu vực đó. Và cũng như là nó chính là điểm cuối của tuyến cao tốc Trung Lương - Mỹ Thuận. Đây cả nhà thấy đó, ở bên trong khuôn viên màu đỏ đó chính là khu vực của xã An Thái Trung. Và bắt đầu là mình chia sẻ từ vị trí cầu Gạch Ranh. Đây cả nhà cũng thấy cái đường gom thì người ta đã để hẳn là đường cao tốc Trung Lương - Mỹ Thuận rồi đó. Thì cả nhà cũng có thể nhìn theo đó mà cũng nhắm nắm. Ở bên trên cái đường bự đó chính là tuyến chính của cao tốc Trung Lương - Mỹ Thuận. Và bây giờ mình đang di chuyển lên hướng cầu Mỹ Thuận 2 nè. Ở vị trí này chính là cầu vượt của quốc lộ 30 nè. Thì đường cao tốc Trung Lương - Mỹ Thuận nó sẽ di chuyển ở bên dưới cái cầu vượt này. Và hướng tới đây thì mình đã tới được cái nút giao An Thái Trung. Có thể nói nút giao An Thái Trung là một cái nút giao có hình dạng chưa có hoàn chỉnh cho lắm. Thì nút giao An Thái Trung là nút giao nó có hình dạng chưa hoàn chỉnh và cần thêm sửa đổi đôi chút nữa. Thì một lát nữa mình sẽ chia sẻ cả nhà về cái vấn đề ở nút giao An Thái Trung nhé. Đó, và bây giờ thì mình sẽ từ nút giao An Thái Trung này mình di chuyển lên phía hướng cầu Mỹ Thuận 2. Đó, thì cái đổi mà lên cái cầu Mỹ Thuận 2 là đâu đó khoảng gần 5 cây số đó nha cả nhà. Đây, vị trí này chính là vị trí xây dựng cầu Mỹ Thuận 2, thì nó đi song song hành với cầu Mỹ Thuận hiện hữu. Đó. Thì bây giờ thì mình sẽ quay trở lại nút giao An Thái Trung để chia sẻ cho cả nhà về cái nút giao chưa hoàn chỉnh và nút giao này có thể bị loại bỏ trong thời gian sắp tới và trong tương lai như thế nào. Cả nhà đang xem đây chính là hình ảnh nút giao An Thái Trung ở thời điểm hiện tại. Trên bản vẽ trong thiết kế thì sau này nút giao An Thái Trung có thể bị gỡ bỏ hoặc có thể sẽ được giữ lại để kết nối với đường cao tốc mới trong tương lai. Theo như trên bản vẽ thì sắp tới ở tại nút giao An Thái Trung này thì sẽ được lắp các biển báo tốc độ cũng như là các thiết bị ở ngay tại vị trí nút giao này và trạm thu phí ở ngay vị trí này.
Nếu không có gì thay đổi thì bên trong cái vòng tròn màu đỏ sẽ là nơi lắp trạm thu phí, cũng như là bên phần mũi tên sẽ là làm nên cái bồng bông và là nơi giao cắt giữa các phương tiện để ra vào kết nối với nút giao. Ở vòng xuyến bên trên của nút giao An Thái Trung thì cũng tương tự như đối với bên dưới mà mình đã chia sẻ cả nhà đó, thì cũng sẽ làm cái trạm thu phí và cũng như là nơi giao cắt giữa các phương tiện ra vào ở tại nút giao này. Đây chính là nút giao An Thái Trung sẽ hình thành với hình dạng như thế này trong sắp tới. Thì nút giao An Thái Trung là thuộc dạng kiểu bán vòng xuyến, xây dựng ở giai đoạn 1 với hình dạng tạm thời chưa hoàn chỉnh, và cũng có thể gỡ bỏ khi có nút giao vòng xuyến mới kết nối với đường cao tốc An Hữu Cao Lãnh, và cũng có thể trưng dụng để tiết kiệm chi phí sẽ xây dựng thêm cho hoàn chỉnh đầy đủ trong tương lai khi xây dựng đường cao tốc An Hữu Cao Lãnh. Và ở cái video hôm nay thì mình xin được phép chia sẻ cho cả nhà một chút xíu về cái dự án cao tốc An Hữu Cao Lãnh nhé. Thì ở cái nhiệm kỳ vừa rồi cô Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội cũng đã tán thành với đề xuất xây dựng đường cao tốc An Hữu Cao Lãnh. Cách đây 3 tháng trước, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã mời đoàn công tác tập đoàn Đèo Cả đến thăm và làm việc tại Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp về việc đầu tư tuyến cao tốc An Hữu Cao Lãnh trong giai đoạn năm 2021 đến năm 2025. Thì trong cái cuộc họp đó, đại diện công ty cổ phần tập đoàn Đèo Cả và đơn vị tư vấn đã đưa ra hai phương án. Phương án thứ nhất là tuyến An Hữu Cao Lãnh có tổng chiều dài 32 km với tổng mức đầu tư là 6.020 tỷ đồng. Để có cái nhìn toàn cảnh và dễ hiểu hơn ở phương án 1 thì cả nhà đang xem đó chính là nút giao An Thái Trung, và ngay đây chính là ngã ba An Thái Trung. Thì từ ngã ba An Thái Trung thì nó cách trên quốc lộ 1 cách khoảng 3 km. Thì ở cái khu vực này thì nó sẽ trở thành nút giao là điểm đầu của cái phương án 1 trên tuyến cao tốc An Hữu Cao Lãnh. Và cũng như là từ cái vị trí điểm đầu theo phương án 1 này thì nó sẽ di chuyển song hành với quốc lộ 30. Và khi mà đi song hành với quốc lộ 30 nó sẽ đến cái nút giao, nó sẽ có một nút giao ở ngay tại khu vực của Nhị Mỹ, thành phố Cao Lãnh đó, và nó sẽ tiếp nối với cái nút giao An Bình tại thành phố Cao Lãnh, cách với nút giao An Bình khoảng 3 km. Đó, nó sẽ tiếp nối với đường cao tốc 02 lên lộ tệ Gạch Sỏi Vàm Cống đó nha cả nhà. Và bây giờ đây chính là phương án 2 để cho cả nhà có cái nhìn rõ hơn. Thì phương án 2 tuyến có tổng chiều dài 28 km, tổng mức đầu tư khoảng 5.288 tỷ đồng và có điểm đầu kết nối với nút giao An Thái Trung. Thì cả nhà thấy đó chính là nút giao An Thái Trung. Thì khi mà kết nối nút giao An Thái Trung thì nó sẽ làm ra những cái nhánh đường như thế nào, sau đó thì sau này nữa thì khi mà đưa ra khởi công thì sẽ rõ hơn. Đó, thì nó kết nối với điểm đầu là nút giao An Thái Trung, và sau đó là nó sẽ đến điểm cuối. Điểm cuối của nó là ở tại khu vực của Nhị Mỹ, thành phố Cao Lãnh, và ở tại đây người ta sẽ làm một cái nút giao Nhị Mỹ đó, và nó sẽ cách với nút giao An Bình của thành phố Cao Lãnh khoảng 3 km để kết nối với đường cao tốc 02. Thì ở cái khu vực nút giao này nè thì mình gọi nó là nút giao An Bình nha cả nhà, tại vì nó nằm ở trong khu vực của An Bình, thành phố Cao Lãnh. Đó, nó sẽ kết nối với đường cao tốc 02. Thì đường cao tốc 02 là sẽ đi lên cầu Vàm Cống, cầu Cao Lãnh. Đó, thì đi đến lộ tây Gạch Sỏi nha cả nhà. Và trong nghiên cứu thì hai cái phương án trên thì nó đều đi song song với cái đường quốc lộ 30 nha cả nhà. Thì đường cao tốc An Hữu Cao Lãnh sẽ có quy mô giai đoạn 1 là với nền đường rộng 17 m, có 4 làn xe, mỗi làn rộng 3,75 m với vận tốc thiết kế là 80 km/h. Và hiện tại thì vẫn còn đang xem xét khảo sát và nghiên cứu xem sẽ đầu tư tuyến cao tốc An Hữu Cao Lãnh theo hình thức
đối tác công tư hoặc đầu tư công kết hợp với đầu tư đối tác công tư. Việc xây dựng đường cao tốc này có ý nghĩa chiến lược giúp tỉnh Đồng Tháp phát triển kinh tế hơn và sẽ tạo nên sự kết nối giao thông giữa trục dọc cao tốc phía đông thành phố Hồ Chí Minh, Trung Lương, Mỹ Thuận, Cần Thơ với trục cao tốc phía tây thành phố Hồ Chí Minh, Mỹ An, Cao Lãnh, Vàm Cống, Lộ Tẻ, Rạch Sỏi trong tương lai. Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp còn mong muốn sẽ được xây dựng đường cao tốc này theo kiểu mẫu kiến trúc dạng hình hoa sen là biểu tượng của tỉnh Đồng Tháp, cũng như hai bên sẽ có cuộc gặp gỡ nghiên cứu bàn bạc cùng với phía tỉnh Tiền Giang về tuyến cao tốc này trong thời gian sắp tới. Thì bây giờ trở lại với chia sẻ về cái dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, và mình sắp di chuyển đến điểm cuối của cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, đó chính là nút giao An Thái Trung. Và nhìn từ xa xa ở bên trên thì cả nhà cũng thấy các phương tiện đang di chuyển. Ở bên trên đó chính là cầu vượt dành cho quốc lộ 30. Thì cầu vượt này để các phương tiện để vào bên trong về Cao Lãnh nè, và để về các tỉnh ở miền Tây, khu vực của Cao Lãnh, Sa Đéc, Kiên Giang vân vân. Ở phía trước sau này ở phía trước ở vị trí này ở bên dưới đây thì sẽ là tuyến chính dành cho các phương tiện cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận di chuyển qua nè. Và bây giờ thì mời cả nhà xem phía trước coi nó như thế nào nhé. Đây ở bên trên đây tuyến chính của cao tốc nè. Mình di chuyển một chút xíu nữa là sẽ hết cái đoạn cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận. Sắp tới được cái nút giao An Thái Trung rồi đó. Ở địa điểm này thì cũng đã xong cái hạng mục cấp phối đá dăm nữa, chỉ chừng chờ cái ngày để mà hãm nhựa nữa thôi. Ở phía trước nút giao An Thái Trung thì trên tuyến chính này mình đang di chuyển theo hướng này là hướng đổ về Mỹ Thuận nè, để lên cầu Mỹ Thuận 2. Nếu mà đi thẳng ở phía trước thì mình sẽ có 3 cái hướng nha cả nhà. Đó. Thì nếu mà mình đi thẳng thì mình sẽ lên cầu Mỹ Thuận 2. Còn nếu mà mình quẹo bên tay phải là mình sẽ nối xuống cái đường quốc lộ 30 để mà ra quốc lộ 1A vân vân. Còn nếu mà các phương tiện từ quốc lộ 30 hoặc là từ quốc lộ 1A thì chạy vòng trở vô theo cái đường nhánh này nè, bên tay trái thì sẽ kết nối với tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận để mà về Trung Lương. Đó. Thì mình sẽ di chuyển theo cái nhánh phụ bên tay trái này để cho cả nhà xem nha. Phía trước cao cao á, ở chính giữa đó là nơi mà cái đường dẫn đồi cát cao cao á. Đó sẽ là nơi cái đường dẫn của cầu Mỹ Thuận 2 để lên cầu Mỹ Thuận 2. Và ở này mình đang đi bên dưới cái nhánh của nút giao An Thái Trung nè. Cái nhánh này là nhánh dành cho các phương tiện ở ngoài quốc lộ 30 và quốc lộ 1A, người ta sẽ rẽ vào trong đây để mà lên cao tốc Mỹ Thuận về Trung Lương. Ở đoạn địa điểm này thì người ta cũng đã hoàn thành cái hạng mục cấp phối đá dăm rồi nè. Và cũng như là hai bên cái lề á, người ta cũng đã lưu lèn xong hoàn chỉnh nè, đều gan hết rồi đó. Còn cái nhánh nhỏ nhỏ bên kia, bên đó bên tay phải đó chính là các phương tiện từ trên cầu Mỹ Thuận. Khi mà tới nút giao này, ai mà có ga quốc lộ 1A thì người ta sẽ rẽ theo cái đường này. Bầu trời thì nó không được tốt cho lắm nên nhiều mây đen bao phủ nên có thể là cái chất lượng hình ảnh nó hơi kém, nhưng mong cả nhà thông cảm. Nó hơi thiếu sáng một chút. Ở phía trước thì cả nhà cũng thấy thì cái địa điểm này mình chuẩn bị mà ra ngoài quốc lộ 30 đó. Đó, phía trước thì các anh em kỹ sư cũng như là người ta đang tiến hành đo đạc để mà kiểm tra để tiến cho những cái hạng mục sắp tới. Và mình di chuyển một chút xíu nữa là sẽ nói ra được ở bên dưới của cái quốc lộ 30 rồi nha cả nhà.
Thì qua tìm hiểu cũng như là ở cái điểm cuối nơi mà nút giao An Thái Trung này thì tương lai sắp tới thì và sau này thì nó sẽ còn nhiều thay đổi ở tại nút giao An Thái Trung, và nó sẽ không có phải là dừng lại ở với cái kiểu mà nút giao An Thái Trung theo cái kiểu vòng xuyến như thế. Thì khi mà có cái những cái kết nối của các tuyến cao tốc khác, đặc biệt như là cái tuyến cao tốc về An Hữu, Cao Lãnh trong cái giai đoạn 2021 đến năm 2025 á, thì trong giai đoạn đó thì sẽ cùng trên kênh của Dấu Một Kỹ Sự để theo dõi những cái diễn biến sắp tới trong những năm sắp tới nha cả nhà, để biết được về cái hướng đi cũng như là cái nút giao này nó thay đổi như thế nào. Cũng giống như là ở tại nút giao Thân Của Nghĩa vậy đó, thì nó vẫn sẽ còn nhiều cái thay đổi nữa, và đặc biệt là nút giao Thân Của Nghĩa là nó sẽ trở thành một cái nút giao theo hình Hoa Thị đó, chứ không phải là như ở hiện tại đâu. Thì mời cả nhà cùng đó theo dõi những video sau này nữa nhé, để biết được những cái thay đổi. Bây giờ thì mình đã ra được ngoài quốc lộ 30 và di chuyển một chút xíu nữa sẽ đến cái ngã ba An Thái Trung nha cả nhà, để mà ra quốc lộ 1A đó. Thì video hôm nay với mục đích là mình muốn chia sẻ cả nhà về cái điểm cuối của dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, và cũng như là chia sẻ về cái nút giao An Thái Trung, về tiến độ diễn biến nó ra sao, và cũng như là nút giao An Thái Trung là ở tương lai nó sẽ có hình dạng thay đổi nữa, và cũng như là nó sẽ có những cái biến đổi sau này khi mà có những cái nhánh cao tốc mới nó sẽ kết nối với cái nút giao An Thái Trung, và cũng như là kết nối với cái đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận sau này trong những năm sắp tới nữa. Thì cảm ơn cả nhà đã xem video, nhớ bấm like ủng hộ mình và đăng ký kênh. Những ai chưa đăng ký kênh để khi có thông báo sẽ nhận được xem những video mới nhất. Bye, hẹn gặp lại cả nhà.